Chào các bạn. Bài bài này thì mình sẽ giới thiệu chúng ta tiện ren mà dùng G92. Thì G92 nó khác biệt so với hai cái lệnh tiện ren còn lại là G76 và G32. Ở chỗ là G76 và G32 á, thì chúng ta có thể điều chỉnh được cái bước tiến khi mà tiện, cái kiểu sấn giao khi tiện. Còn G92 nó chỉ có một kiểu sấn giao, là sấn giao thẳng vô thôi. Như vậy thì khi sấn giao vô nó ăn hai men ăn lần. Thường cái G92 này là chúng ta ăn rất là mỏng, hoặc giả là ăn khi tiện những chi tiết mà có cái đường kính ren nhỏ, bước ren nhỏ, thì chúng ta dùng G92. Thì cái cấu trúc câu lệnh G92 như sau: là X, Z và F. Trong đó X là cái đường kính của dao tiện ren nó lấn vô, còn Z là cái chiều dài của đoạn ren cần tiện, cái vị trí cuối đoạn ren cần tiện, còn F là cái bước tiến ren. Như vậy thì bây giờ giả sử mình cần tiện cái ren mà M20 nhân bước 1,5 thì chúng ta lệnh thế nào? Giả sử ren chúng ta bắt đầu từ điểm 0 mặt đầu, thì cái dao chúng ta nó phải lao vô phía trước cái mặt đầu chi tiết cỡ khoảng vài ly, lớn hơn 1,5 ly ha, để nó chờ ở đó bắt đầu nó tiện, và cái đường kính cũng bằng đường kính ren luôn. Như vậy thì chúng ta xác định được một x là bằng 20, z thì nằm trước này là khoảng 5 ly. Nó ghi vô G0 x là 20, z là 5 ly. Rồi từ đây chúng ta bắt đầu là đi tiện ren. Tiện ren thì chúng ta dùng là lệnh G92. Rồi đường kính x, nhát đầu tiên là chúng ta xuống cỡ khoảng 0,2 thì là 19 ly 8. Rồi Z là chiều dài đoạn ren cần tiện vô tới đâu. Giả sử ren nó vô tới khoảng 20 ly thì chúng ta là Z âm 20. Rồi bước tiến F là bằng 1,5 là xác định rồi. Đó. Nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ tiện tới đường kính chân ren bao nhiêu thì chúng ta phải tính. Thì chúng ta phải nhớ cái công thức tính. Đó là chiều sâu của ren là bằng 0,614 nhân cho cái bước ren. Nó ren 2 mét, 60 độ. Như vậy thì chúng ta thế vô 0,614 nhân bước ren 1,5 thì chúng ta lấy máy tính ra. Chúng ta bấm máy tính nha các bạn. Đó. Chúng ta lấy là 0,614 nhân cho bước 1,5 thì nó bằng là 0,921. Thì 0,921 này là chiều dày, chiều sâu ren cho một bên. Như vậy hai bên nó sâu bao nhiêu? Là số này nhân 2 là bằng 1 ly 8. Mà cái đường kính chân ren thì bằng cái đường kính đỉnh ren, đỉnh chân ren bằng đường kính đỉnh trừ cho cái lượng mà đường ren bị cắt đi thì nó sẽ bằng là 18 ly 158. Đó. Như vậy thì cái x cuối cùng thì sẽ bằng là 18 ly chấm 158 là theo công thức. Đó. Thế thì công thức như vậy thì chúng ta thường tiện sâu hơn tí để dẫn nó dễ. 18 ly 15 thì chúng ta có thể 18 ly chẵn hoặc là 18 ly mốt cũng được, không sao, là 18 ly luôn đi ha. Rồi bây giờ nhát đầu là 19 ly 8, nhát 2 là x 19 ly rưỡi, nhát 3 là x 19 ly 2 đi, x 18 ly 9, x 18 ly 6, x 18 ly 3, x
18 ly 2 ly 1 đây ha, x 18. Rồi sau đó chúng ta vuốt lại lần nữa. Đó. Vậy thì chúng ta đếm thử bao nhiêu lát cắt: 1 lát, 2 lát, 3 lát, 4 lát, 5 lát, 6 lát, 7 lát, 8 lát, 9 lát. 9 lát cắt cho tiện bước ren 1,5. Đó. Thì ở lát cắt cuối cùng chúng ta nên lặp lại để chi? Để cho nó chạy lại đường ren, nó sẽ bóng ren hơn. Có thể là lặp lại 2 lần hoặc 3 lần. Và càng về cuối chúng ta càng giảm cái chiều sâu cắt lại. Có thể chỗ này chúng ta tách ra thêm một lần nữa là x 18 ly 05 ha. X 18 18. Đó, chúng ta 10 lát cắt như vậy. Thì đó, qua đây các bạn nhìn thấy. Rồi, bây giờ đứng trước mà ren có mức 1,5 mà đứng trước cách 5 ly hơi nhiều thì các bạn có thể cách khoảng 3 ly cho nó ngắn đoạn ren lại. Đó. Rồi các bạn mô phỏng thử cái đường chạy ren chúng ta ra sao. Các bạn kéo, các bạn coi. Đầu tiên nó chạy vô tiện ren, giật ra, nó chạy về, rồi nó xuống, nó lại tiện tiếp. Đó. Rồi đủ số lần nữa thôi ha. Đó. Thế thì những cái bước cuối này nó chạy lại mục đích là bóng ren, bóng sừng ren. Rồi sau khi chúng bạn tiện xong thì thông thường các bạn có thêm một câu lệnh nữa là để ngắt, báo cho máy nó biết ngắt cái lệnh điều chỉnh 2 đi. Các bạn có thể là G0. Có nghĩa sau khi chạy xong rồi tới đây nó chạy ra ngoài này đi là x nó bằng bằng 50 đi. Rồi Z nó bằng 50 luôn ha. Rồi các bạn về góc máy, hủy bù, rồi giật máy. Rồi trên này có mở nước thì dưới cùng các bạn cũng tắt nước luôn. Khi tiện xong rồi giật dao ra các bạn tắt nước M9. Cái này bước tốc độ dòng 1000 đấy thì tùy thuộc vật liệu bằng cắt. Nếu vật liệu mềm thì 1000 cũng không sao. Còn vật liệu cứng inox chẳng hạn các bạn giảm xuống một tí ha. Khi tiện ren nó ăn 2 me một lần, thành ra cái tốc độ dùng quay trục chính nè nó càng chậm thì càng giảm rung động, thì nó càng ren càng bóng càng đẹp hơn. Thì dưới này mình có giải thích các cái thông số vừa rồi cho bạn. Nếu mà mình nói giọng mà hơi khó nghe thì bạn có thể nhìn cái này mà bạn có thể tự viết được cái dòng lệnh tiện ren của mình. Thì trong 3 cái kiểu tiện ren thì tiện ren bằng G92 là đơn giản nhất, mà chúng ta dễ mà viết câu lệnh không cần thuộc cái cấu trúc, bởi vì nó rất là dễ, cấu trúc rất là dễ. Chúng ta chỉ việc tới điểm chờ ban đầu là điểm ngoài này, rồi sau đó chúng ta nhập lệnh G92 và cái đường kính tiếp theo chiều dài, sau đó rồi bước ren, rồi hàng tiếp theo chúng ta chỉ việc nhập tiếp cái đường kính lát cắt tiếp, nhập chia ra tới cuối cùng. Thì ở đây chỉ có một cái vấn đề là chúng ta phải tính cái lát cắt cuối cùng là đường kính bao nhiêu. Mà ở đây cái lát cắt này thật ra thì bất kỳ loại ren nào các bạn cũng phải tính cả. Vậy nên so ra câu lệnh này là đơn giản nhất. Tuy nhiên cái chiến lược chạy dao cũng là đơn giản nhất. Và như vậy đối với những cái ren lớn, ren bước lớn, cái chiều sâu cắt nó lớn, thì chúng ta dùng lệnh G92 này khi mà tiện là rất là mau hỏng dao, nguy hiểm. Đó thì ở bài này mình giới thiệu các bạn thứ nhất là cái cách viết lệnh G92 để tiện ren. Cái thứ hai nữa là khuyến cáo khi chúng ta ứng dụng cái lệnh G92 khi nào, để cho các bạn biết, bạn nắm cái ứng dụng cụ thể cho các bạn. Rồi cảm ơn các bạn đã theo dõi, chú ý lắng nghe. Nếu mà có ý kiến gì thì các bạn comment cho mình sẽ giải đáp. Còn nếu mà bài được thì các bạn vui lòng subscribe, nhấn chuông cũng như là share cho bạn bè
để mà các bạn có thể là tự học rồi coi thêm cho mình đó. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi, chào các bạn.